sau khi mà cây nó hết hoa em cắt ngắn lên đây này, sau em lại phun cái kích rễ bên vườn em vào như này này, em phun vào. Sau bây giờ em đi bẻ mầm nhá, em đi bẻ mầm để em ươm đấy ạ. Đây, bác nào thích ươm thì vào đây em hướng dẫn các bác ươm mầm hoa thực dược nhá. Đấy, em sẽ bẻ mầm như thế này nhá, và em sẽ làm một tay thì các bác thông cảm giúp em nhé, để cho các bác nhìn kỹ ạ. Đấy, các bác bẻ mầm như thế này thì các bác không cần phải cắt đâu nhá, các bác cứ chấm thẳng vào cái kích rễ này của bên vườn em này. Sau đó các bạn ghim xuống cát như thế này thôi ạ. Các bạn ghim xuống cát như thế này thôi. Chỉ sau độ tầm 15-20 hôm nhá, nó tùy thuộc vào thời tiết nhá, tại vì bây giờ mùa hè nó cũng hơi nóng mà, nên em phải hay cắm tối ấy. Chỗ em là nóng rồi đấy ạ, em phải hay cắm tối đấy ạ. Cắm làm sao cắm tối để trời nó mát ấy, thì nó sẽ không bị hư nhá các bác nhé, nó cũng đỡ héo đi cho mình ạ. Đây, các bác cắm như thế này, bác cứ cắm như thế này thôi ạ. Đấy, các bác nhìn này, đây là cái thực dược mà em cắm này, em cắm sau độ 15 hôm này các bác này, nó đã có rễ rồi nhá. Còn đây là cái bầu mà khi có rễ như thế này rồi mà em vào bầu ấy thì nó sẽ như thế này nhá các bác nhá. Nó sẽ có những cái bộ rễ như thế này này. Đây cây thực dược này, đấy là cây thực dược nhá. Các bác cứ tiến hành bẻ cho em những cái mầm như thế này, và các bác cắm trực tiếp vào. Các bác nếu mà bẻ như ngắn như thế này rồi, nó tầm 2 lách lá rưỡi này rồi, thì các bác không cần phải cắt cái gì nữa cả, các bác cắm trực tiếp thôi. Còn nếu mà nó dài quá như thế này nhá, thì mình phải tiến hành cắt nhá. Đây là em sẽ lấy 2 trường hợp như này để em hướng dẫn các bác cho nó dễ. Đây, nếu nó dài như thế này nhá, thì các bác phải lấy dao nhá, cắt nó đến đây cho em ạ. Đấy, em sẽ làm một tay nhá các bác nhá. Em sẽ làm một tay để cho nó các bác dễ nhìn cho nó dễ. Nhưng mà em làm thì sẽ hơi khó, nó hơi lật khật thì các bác thông cảm nhé. Mùa này thì các bác lên ươm tối nhé. Chỗ em mùa hè thì em hay ươm buổi tối, cây nó sẽ khỏe. Tại sao mà hay ươm thực dược vào mùa hè mà lại còn ươm buổi tối, là vì ươm buổi tối cây nó khỏe. Với cả em ươm thực dược như này để giữ giống như các bác nhé, giữ giống qua mùa hè. Tại vì cây con như thế này này thì nó sẽ khỏe hơn so với những cây to như các bác nhé. Đây là cái hộp kích rễ nhà em nhé. Đợt này em sẽ dán băng dính màu trắng này, màu vàng này, màu vàng và màu trắng này, có khi em có dán màu đỏ đấy nhá. Nên các bác không phải lo là cái băng dính nó không quan trọng, quan trọng là cái chất bên trong. Các bác nhìn thấy không ạ, màu nó rất đẹp nhé, nó sánh và nó vàng như thế này các bác nhé, nên nó không bị có màu tối gì nhé. Nên các bác khi nhận kích rễ các bác cứ mở ra xem cho em, xem đúng màu như thế này là các bác nhận nhé, và đúng hộp như thế này nhé, đúng màu đúng hộp thế này là chuẩn nhá. Nên các bác không phải lo là cái băng dính này thì nó không nói lên được cái điều gì đâu ạ, mà cái trong này nó mới nói lên được điều là các bác phải nhìn được cái màu này, cái màu nó phải vàng như thế này này, nó đẹp như thế này này thì các bác mới nhận hàng nhá. Đấy, đây là cái kích rễ bên vườn em, các em chỉ chấm này thôi, các bác lưu ý này. Cái ngọn thực dược này là nó phải khỏe nhé các bác nhé, nó phải khỏe và nó không bị bệnh này, các bác nhìn thấy không ạ. Đây cả cái cây thực dược của em này, trên này thì nó già rồi này, em vẫn để nguyên như thế này, em không cắt và em chỉ phun kích rễ để lấy mầm thôi. Nên là các bác nhìn thấy cái mầm thực dược không ạ, nó rất là đẹp nhé, mà khỏe. Đây các bác nhìn nhá, mầm nào của em nó cũng đẹp và khỏe, nó không bị bệnh như thế này nhá, thì mình ươm tỷ lệ sống nó sẽ cao nhé. Còn nếu mà cái mầm mà nó bị bệnh ấy, mà nó xoăn hoặc nó nhện ấy, với cả bị nấm ấy, mà nó không được mướt như thế này nhé các bác nhé, thì em nói thật với các bác là ươm nó sẽ không thành công đâu. Còn đâu nếu trong quá trình các bác mà nhân giống ấy, mà đi ươm giống cây như thế này này, nếu mà các bác nào mà không thành công ấy thì các bác có thể nhắn cho em sẽ hỗ trợ các bác về kỹ thuật nhé, để hướng dẫn các bác ươm làm sao để cho được cái cây thực dược mà có những cái bộ rễ, để được có những cái bộ rễ đẹp như thế này nhá, để cho các bác có được những cái bộ rễ đẹp như thế này nhé. Cái này không chỉ ươm thực dược đâu các bác nhé, em còn ươm cả hoa cúc nữa nha các bác nhé. Các bác nhìn thấy bộ rễ chưa ạ? Đây em có luôn cả hoa cúc nữa nhé, chứ không phải là nguyên thực dược đâu nhé. Cái này ươm được tất cả hoa cúc, hoa hồng nhá, cả hoa cúc cả hoa hồng nhá. Đây em sẽ cắm cái này xuống, các bác nhớ nhá, 2 lách đến 2 lách rưỡi, bộ lá phải đẹp khỏe thế này thì các bác cắm thế này, các bác cắm sâu xuống tí. Và các bác nhớ cho em này, một điều quan trọng là nhớ phải phun sương giữ ẩm cho em hàng ngày. Các bác không bỏ qua cái vấn đề phun sương giữ ẩm này đâu ạ. Nếu các bác mà ngày nắng, hè nắng mà các bác không phun sương giữ ẩm ấy, thì là nó sẽ héo cái lá này, nó sẽ không ra được rễ đâu các bác nhé. Đây cả cái rễ hồng đây, cái hồng mà em ươm này, đây này, đây là cái rễ hồng, cái cành hồng mà em ươm nhé, em cắm không cát đấy ạ. Các bác nhìn thấy chưa? Đây nhá, đây là cành hồng đấy ạ. Khi nào nó lên cái mầm mà tím tím này là bộ rễ nó rất là khỏe này các bác nhé. Không ngoài để ươm cúc với thực dược đâu, các bạn có thể là ươm được hồng nhá, ươm được rất là nhiều thứ đấy ạ. Có thể tưới cho các cây nữa nhá, phục hồi lại cây suy yếu nhá, bung chồi nhá, bật mầm nhá, giúp bộ rễ khỏe nhá, kích thích các mầm chồi phát triển nha các bác nhá. Đây là cái thuốc kích rễ bên vườn em, các bác lưu ý nhá. Màu nó sẽ như thế này nhá, nó rất là đẹp mà nó sánh thế này nhá. Đấy, còn đâu là các bác không phải lo là nó có ra rễ hay không ạ, mà các bác phải lo cho em là khi mình lấy được cái ngọn nó khỏe như thế này rồi, mình cắm được xuống cát rồi, mình cắm được vào cái kích rễ chuẩn rồi, thì các bác phải phun sương giữ ẩm cho em. Làm thế nào mình cố gắng giữ trong 7 ngày đầu
nó cứ như thế này, sau đó bắt đầu mình cứ tiếp tục giữ như thế thì là các bác sẽ có những cái bộ rễ hoa thược dược đẹp như thế này đấy ạ. Đây này, có bộ rễ hoa thược dược đẹp thế này đấy. Đây là cái cách mà em hay ươm để giữ giống vào mùa hè nha các bác nhé. Tại sao mà em cứ hay đi ươm buổi tối nó là thế này đấy ạ. Vườn em rất nhiều các cây con rồi nhưng mà em vẫn phải tiếp tục đi ươm đấy, phải ươm liên tục nhá. Mùa hè em vẫn ươm ạ.